sốc tận óc. Bầu trời nội mông vỡ nát bởi sét. Lời răn của ông trời. Chuyện lớn sắp xảy ra. Lời giải nào cho hiện tượng siêu nhiên này? Triết lý nhân sinh mến chào quý vị khán thính giả đang theo dõi chương trình trên kênh Triết lý nhân sinh. Dường như tấm màn của năm 2025 đang được vén lên, không phải bằng ánh bình minh hiền hòa, mà bằng những tia chớp xé nát màn đêm và những hiện tượng kỳ vĩ đến mức phi lý, thách thức mọi khuôn khổ của khoa học hiện đại. Đặc biệt, trên vùng đất Trung Hoa rộng lớn, một vùng đất mang trong mình cả lịch sử huy hoàng và những bi kịch đương đại, bầu trời bỗng trở thành một sân khấu khổng lồ. Trên sân khấu ấy, những vở kịch của vũ trụ đang được trình diễn với một tần suất dày đặc đến đáng báo động. Từ hàng vạn ngọn roi lửa giáng xuống giữa đêm đen trong một cơn thịnh nộ vô biên, cho đến những hình bóng được cho là rồng thiêng ẩn hiện trong mây, rồi những giọt lệ băng giá của trời xanh rơi xuống giữa mùa hạ oi ả. Tất cả đang vẽ nên một bức tranh vừa tráng lệ, vừa kinh hoàng, một bản trường ca bi tráng mà không một nhà soạn nhạc trần thế nào có thể viết nên. Trong dòng chảy hỗn loạn của những sự kiện này, một câu hỏi lớn đang âm ỉ trong lòng hàng triệu người. Một câu hỏi vượt ra ngoài những lời giải thích khô khan của khí tượng học. Đây có phải là những hiện tượng tự nhiên đơn thuần, những sự trùng hợp ngẫu nhiên của vật lý, hay là một ngôn ngữ cổ xưa mà thiên thượng đang dùng để đối thoại với nhân loại? Nhiều tiếng nói, vốn đã im lặng từ lâu dưới áp lực của một xã hội vô thần, nay bắt đầu cất lên, thì thầm với nhau rằng đây chính là lời phán xét, là hệ quả tất yếu của một thời kỳ mà đạo đức suy đồi và sự hủ bại đã kéo dài của chính quyền Đảng Cộng sản Trung Quốc. Những dị tượng hiếm thấy, mang theo cả điềm lành lẫn điềm dữ, xuất hiện đan xen, phức tạp và đầy ẩn ý, như những câu đố mà vũ trụ đặt ra cho con người. Hôm nay, Triết lý nhân sinh kính mời quý vị cùng chúng tôi bước vào cuộc hành trình giải mã những bí ẩn này. Chúng ta sẽ không chỉ điểm lại các sự kiện, mà còn đi sâu vào tầng ý nghĩa văn hóa, tâm linh và cả những tranh cãi nảy lửa xung quanh chúng. Hãy cùng nhau chiêm nghiệm và tự vấn liệu chúng ta có đang đứng trước một bước ngoặt lịch sử, một lời cảnh tỉnh cuối cùng từ cõi trên trước khi mọi thứ trở nên quá muộn. Bản giao hưởng của thịnh nộ 13.596, tia sét và tiếng gầm của rồng tại Quý Dương. Màn đêm ngày 20 tháng 5 tại thành phố Quý Dương đã không còn là của sự yên tĩnh. Nó đã bị xé toạc bởi một cơn thịnh nộ không tưởng của bầu trời. Về mặt con số, các nhà khoa học có thể đưa ra những thống kê lạnh lùng. Trong vòng 8 giờ đồng hồ, hệ thống giám sát đã ghi nhận một con số không tưởng là 13.596 lần sét. Trong đó, có 5.749 lần sét đánh thẳng xuống mặt đất, mang theo năng lượng hủy diệt. Tia sét mạnh nhất đã đạt đến cường độ 192.700 ampere, và có tới 20 lần sét được xếp vào loại siêu sét, cực kỳ hiếm có. Ông Lưu Ba, một quan chức khí tượng địa phương, cũng phải thừa nhận rằng cả cường độ và tần suất của đợt sét này là điều chưa từng thấy, hiếm gặp ngay cả trong phạm vi toàn tỉnh Quý Châu rộng lớn. Nhưng những con số, dù ấn tượng đến đâu, cũng không thể nào lột tả được sự kinh hoàng mà con người phải trải qua. Đối với những người dân Quý Dương, đó là một đêm của sự phán xét. Họ mô tả âm thanh không chỉ là tiếng nổ, mà là một tiếng gầm thét, liên hồi của trời đất, một âm thanh nguyên thủy và đầy uy lực, như thể chính hành tinh này đang quặn mình trong đau đớn. Một sự trùng hợp đầy mỉa mai, và có lẽ không phải là ngẫu nhiên. Đêm kinh hoàng đó lại rơi đúng vào ngày 20 tháng 5, ngày được giới trẻ Trung Quốc coi là lễ tình nhân trên mạng. Sự kiện này ngay lập tức dấy lên một làn sóng bình luận đầy châm biếm và sâu cay trên các diễn đàn. Một người viết hơn 13.500 lần sét đánh vào đúng đêm tỏ tình. Thử hỏi tối qua đã có bao nhiêu lời thề thốt sáo rỗng được cất lên, bao nhiêu lời hứa hẹn giả dối đã chạm đến giới hạn chịu đựng của lôi công điện mẫu, khiến các ngài phải ra tay trừng phạt. Bầu trời không còn có thể im lặng trước sự giả dối của con người nữa. Lời bình luận này, dù mang tính đùa cợt, lại phản ánh một sự bất mãn ngấm ngầm với sự suy đồi của các giá trị chân thật trong xã hội hiện đại. Nỗi sợ hãi là có thật và hiện hữu trong từng ngôi nhà. Một người sống trên tầng áp mái đã kể lại trải nghiệm kinh hoàng của mình trong run rẩy. Tôi đang ngủ thì một tia sét lóe lên. Cả căn nhà tôi sáng rực như ban ngày. Ánh sáng trắng xóa xuyên qua cả rèm cửa dày,
đánh thức tôi ngay lập tức. Tôi nghe tiếng gió rít bên ngoài, bèn định ra ban công xem mấy chậu hoa có bị thổi bay không. Tôi vừa mới mở hé khe cửa, một tiếng sét kinh hoàng đã nổ ngay xuống. Một âm thanh xé tai, làm tôi nổi hết da gà toàn thân, suýt nữa thì làm rơi cả chiếc điện thoại đang cầm trên tay. Tôi vội vàng đóng sầm cửa lại, chui nhanh vào trong chăn mà toàn thân vẫn còn run bần bật. Cảm giác cái chết gần đến thế, tôi còn chưa muốn chết đâu. Điều kỳ lạ và gây tranh cãi hơn nữa, nhiều người quả quyết rằng họ đã nghe thấy một âm thanh khác lạ lẫn trong tiếng sấm, một tiếng gầm gừ, trầm đục, kéo dài, rất giống tiếng rồng gầm trong truyền thuyết. Kể từ khi thấy hình ảnh được cho là con rồng ở Tây An, mỗi lần nghe thấy tiếng sét là tôi lại bất giác ngước lên trời nhìn, một người viết, cho thấy sự kiện này đã gieo vào tâm thức họ một sự liên tưởng sâu sắc. Một nhân chứng khác mô tả, cảm giác như mặt đất đang gợn sóng, như có gì đó khổng lồ bay vụt qua trên đầu, rất nặng nề. Cơn sét hôm qua không giống kiểu thông thường, mà giống như một sinh vật khổng lồ đang gào thét, muốn lật tung mọi thứ lên. Một người khác cũng xác nhận, thật sự có tiếng đó. Tối qua tôi bị tiếng sét đánh thức, trong cơn lơ mơ tôi nghe thấy có thứ gì đó đang gầm gừ lẫn trong tiếng sấm. Ý nghĩ đầu tiên lóe lên trong đầu tôi là, có phải là rồng không? Để tăng thêm phần kỳ bí, một số người còn ghi lại được những âm thanh hú rít kỳ quái, ma mị, vang lên giữa cơn giông, nghe như tiếng oán than từ cõi u minh. Âm thanh này được ví như đoạn nhạc nền đầy ám ảnh trong bộ phim kinh điển Anh hùng xạ điêu, bản 1983, phần nói về những tuyệt kỹ của Đông Tà Tây Độc. Cơn thịnh nộ của trời đất đêm đó không chỉ dừng lại ở sấm sét, nó còn đi kèm với mưa đá và gió mạnh, với sức gió cục bộ đạt đến cấp 10, tàn phá cây cối và tài sản, như một lời khẳng định rằng quyền năng của tự nhiên là tuyệt đối, và con người, dù với khoa học hiện đại, vẫn mãi nhỏ bé trước vũ trụ. Nỗi oan khiên tháng 6 và giọt lệ của bầu trời, tuyết rơi giữa mùa hè. Khi cơn thịnh nộ ở Quý Dương vừa tạm lắng, thì ở một nơi khác, tại huyện Ngô Khởi, tỉnh Thiểm Tây, bầu trời lại biểu lộ cảm xúc của mình theo một cách khác, một cách bi thương và tĩnh lặng hơn. Vào ngày 21 tháng 5, giữa lúc mùa hè đang đến, khi vạn vật căng tràn nhựa sống, tuyết lại bất ngờ rơi xuống, phủ lên đất đai một tấm khăn tang trắng xóa. Đối với các nhà khoa học, đây có thể chỉ là một hoạt động bất thường của khối không khí lạnh từ phương Bắc. Một lời giải thích ngắn gọn, hợp lý và không mang cảm xúc. Nhưng đối với văn hóa và tâm thức ngàn đời của người Trung Hoa, tuyết rơi giữa mùa hè là một điềm báo cực kỳ nghiêm trọng, một dị tượng mang tên tuyết tháng 6. Nó là biểu tượng cho những nỗi oan khuất cùng cực trong nhân gian, những vụ án oan sai không được phơi bày. Những nỗi thống khổ của người dân đã lên đến đỉnh điểm, đến mức làm cảm động cả trời xanh, khiến trời phải nhỏ lệ băng giá. Tuyết rơi vào tháng 5 âm lịch là do có quá nhiều oan tình. Một lời than thở vang lên trên mạng xã hội, nói lên một nỗi bất an sâu sắc đang lan tỏa trong lòng người. Những cánh đồng dưa chuột, ngô, kiều mạch vừa mới nhú mầm đã chết cóng dưới lớp tuyết trắng, như một minh chứng bi thương và hữu hình cho sự khắc nghiệt của hiện tượng này, và cũng là một ẩn dụ cho sự sống bị dập tắt bởi nỗi oan khiên. Giao ước của thần hay vòng kim cô của đại hạn. Vầng hào quang bí ẩn ở Nội Mông. Vào buổi chiều tối ngày 23 tháng 5, bầu trời Nội Mông lại mang đến một cảnh tượng vừa kỳ vĩ, vừa đặt ra một câu hỏi lưỡng nan. Một vầng hào quang cầu vồng hoàn hảo đã xuất hiện, bao trọn lấy mặt trời ngay lúc hoàng hôn. Vầng sáng bảy sắc rực rỡ, kéo dài gần 1 giờ đồng hồ, đã biến mặt trời thành một con mắt khổng lồ của trời, nhìn xuống trần gian với một vẻ uy nghiêm khó tả. Hiện tượng này ngay lập tức châm ngòi cho một cuộc tranh luận về ý nghĩa, một cuộc đối thoại giữa hai nền văn minh. Trong kinh thánh của phương Tây, cầu vồng là dấu hiệu cho giao ước của thần với con người sau trận đại hồng thủy, một lời hứa sẽ không hủy diệt thế giới bằng nước nữa. Nó là biểu tượng của hy vọng, sự tha thứ và lòng từ bi của đấng sáng tạo. Thế nhưng, trong văn hóa cổ đại Trung Hoa, cầu vồng lại được khắc họa trong giáp cốt văn như một con rồng hai đầu đang há miệng hút nước từ sông hồ.
Sự xuất hiện của nó là điềm báo của một trận đại hạn khủng khiếp sắp xảy ra, đe dọa mùa màng và sự sống. Quan niệm này phổ biến đến mức người xưa thường tổ chức lễ tế khi thấy cầu vồng để cầu xin thần linh. Vậy vầng hào quang ở nội mông rốt cuộc mang thông điệp gì? Nó là giao ước nhân từ của thần, hay là chiếc vòng kim cô của một cơn đại hạn đang siết chặt lấy mặt trời, biểu tượng của quyền lực và sự sống? Phải chăng đây là một thông điệp nước đôi, một lời thử thách mà ý nghĩa của nó phụ thuộc vào đức hạnh và hành động của con người ở phía dưới? Liệu con mắt của trời đang nhìn xuống với lòng từ bi, hay một lời cảnh báo khô khốc? Câu hỏi này treo lơ lửng trên thảo nguyên Nội Mông, đầy bí ẩn và thách thức. Pháp thuyền cứu độ hay ảo ảnh thời mạt Pháp, đám mây hình thuyền ở Quảng Đông. Vào ngày 20 tháng 5, một giáo viên mầm non ở Quảng Đông đã vô tình ghi lại được một cảnh tượng thanh khiết đến siêu thực. Trên bầu trời, hai đám mây trắng tinh có hình dáng hoàn hảo của hai chiếc thuyền nhỏ đang lững lờ trôi. Chúng nổi bật trên nền trời, tách biệt và rõ nét, thanh thoát và yên bình. Ngay lập tức, hình ảnh này được diễn giải theo một hướng đầy tâm linh. Đó là những pháp thuyền, những con thuyền của nhà Phật, đang lặng lẽ đến để cứu độ những sinh mệnh thiện lương qua cơn kiếp nạn trong thời mạt Pháp. Dĩ nhiên, có những ý kiến phản bác cho rằng đây chỉ là vệt mây do máy bay tạo ra. Thế nhưng, những người ủng hộ giả thuyết tâm linh đã đưa ra những lập luận sắc bén. Nếu đây chỉ là dấu vết của máy bay, tại sao trong hàng nghìn chuyến bay mỗi ngày, trước đây chưa từng có một cảnh tượng nào được lan truyền mạnh mẽ và gây ấn tượng sâu sắc đến như vậy? Hơn nữa, những vệt mây do máy bay để lại thường có đặc điểm là nhanh chóng tan biến, mờ nhòe vào không trung như một làn khói. Ngược lại, hai đám mây trong đoạn video này lại hiện lên vô cùng nổi bật và rõ ràng. Chúng trôi một cách tách biệt, thanh thoát như hai chiếc thuyền đang lướt đi trên một màn mây nền gần như bất động, khiến nhiều người xem không khỏi cảm thấy rùng mình và suy ngẫm. Sự xuất hiện của pháp thuyền đặt ra một câu hỏi cuối cùng. Đây là một dấu hiệu của sự cứu rỗi, một niềm hy vọng giữa hỗn loạn, hay chỉ là một ảo ảnh đẹp đẽ trong một thời đại mà thật giả trở nên khó phân, khi con người dễ dàng bám víu vào bất cứ điều gì để tìm kiếm sự an ủi? Lời sấm truyền cuối cùng và sự lựa chọn của nhân loại. Thưa quý vị, từ thịnh nộ, bi thương đến kỳ vĩ và huyền ảo, những dị tượng này không còn có thể được xem là những sự kiện riêng lẻ. Chúng dường như đang kết nối với nhau, tạo thành một bản trạng, một thông điệp khẩn thiết mà thiên thượng gửi đến nhân loại. Trong khi các kênh truyền thông chính thống cố gắng dùng những lời giải thích khoa học để trấn an, để quy mọi thứ về sự ngẫu nhiên, thì cảm nhận trực giác của hàng triệu người dân lại cho thấy một sự thật khác, sâu sắc và đáng lo ngại hơn. Thời gian không chờ đợi ai. Trời cao đang dùng ngôn ngữ của vũ trụ để lay tỉnh lương tri, để khơi lại đức tin vào những giá trị đạo đức truyền thống đã bị xói mòn và lãng quên. Đây không phải là sự trừng phạt mù quáng, mà là lòng từ bi vô hạn của thần, ban cho con người cơ hội cuối cùng để lựa chọn. Quyền lựa chọn ấy nằm trong tay mỗi chúng ta. Lựa chọn tiếp tục im lặng, thỏa hiệp với cái ác, chìm đắm trong những danh vọng, tiền tài phù du nơi thế gian. Hãy can đảm đứng về phía chính nghĩa, can đảm phân biệt rõ thiện ác và tìm lại mối liên kết thiêng liêng với thần mà chúng ta đã đánh mất. Người ta thường nói, không biết thì không có tội. Nhưng trong thời đại thông tin và nhiễu loạn này, cố tình không muốn biết, mù quáng trước thiện ác, có lẽ chính là tội lớn nhất. Thần chưa bao giờ rời bỏ nhân loại. Những dị tượng này, những hồi chuông cảnh tỉnh này, chính là minh chứng cho sự dõi theo không ngừng nghỉ đó. Ngài đang chờ đợi chúng ta quay về. Nhân sinh ngắn ngủi, xin đừng lãng phí kiếp người quý giá vào những điều vô nghĩa. Có thể bạn đã từng hoài nghi, từng ngờ vực. Nhưng chúng tôi mời bạn, hãy dành một khoảnh khắc thật tĩnh lặng trong tâm hồn mình, giữa những ồn ào của cuộc sống để lắng nghe. Lắng nghe tiếng nói của lương tri, lắng nghe những rung động của vũ trụ. Biết đâu đó, chính là lúc bạn nghe được lời gọi của thần. Hãy nắm lấy cơ hội này trước khi nó vụt qua mãi mãi.